Xin chào các bạn. Vài ngày trước đây, chúng tôi có tìm được 4 thanh của ngọn cần câu với chiều dài 44,5 cm. Và ở phần gốc của 4 thanh này có đường kính cỡ 2 ly, rồi được nhỏ giật về ngọn khoảng 1 ly. Để có thể nối chúng thành những thanh cánh, tôi sẽ đo từ gốc hướng về ngọn 42 cm, rồi cắt bỏ phần thừa ở ngọn của tất cả các thanh đi. Sau đó cầm vào phần gốc của hai thanh, ta sẽ xoay và xếp cho hai gốc này được chạm vào nhau như vậy. Rồi sử dụng một đoạn cáp quang 3 ly đã được vẽ dấu rõ ràng ở ngay giữa tâm với chiều dài 17 cm. Ta sẽ xếp dấu tâm của đoạn cáp này vào đến vị trí ghép nối ở giữa hai góc của thanh và nhỏ keo giữ chúng được cố định. Rồi buộc thêm dây thành từng khoảng ở trong đoạn đã ghép nối. Giúp nó được chắc chắn hơn. Để có được một thanh cánh trên và tiếp tục xếp gốc của hai thanh còn lại vào nhau, ta cũng sẽ dùng một đoạn cáp quang 3 ly đã được vẽ dấu ở giữa tâm với chiều dài 12 cm, rồi xếp dấu tâm của đoạn cáp này vào đến giữa vị trí ghép gốc ở hai thanh. Đồng thời buộc thêm dây cho được chắc chắn, tạo ra một thanh cánh dưới cho diều. Và để làm thanh cái ở giữa, tôi sẽ sử dụng một thanh cáp quang 3 ly có chiều dài 44 cm. Với phần đuôi, ta sẽ còn có thêm hai thanh cáp quang 1 ly 2 dài 68 cm. Rồi từ một đầu bên trái của hai thanh cáp này, ta sẽ đo vào 15 cm và qua đầu bên phải đo ngược về 13 cm. Sau đó lấy một thanh, tôi sẽ xếp hai dấu đã vẽ được ở thanh vào nhau, dùng dây và keo cố định lại tại đó. Để tạo ra một vòng, đồng thời buộc thêm dây giằng ngang qua, điều chỉnh cho vòng này được thành hình như ý muốn. Rồi lấy thanh còn lại làm tương tự giống như vòng vừa làm được trước đó, để có được hai vòng với kích cỡ tương đương nhau. Tiếp theo, từ đoạn dư ra 15 cm của hai vòng, tôi sẽ xếp cho chúng được thẳng song song vào nhau, rồi nhỏ keo giữ cố định và buộc thêm dây cho khoảng ghép nối được thật chắc chắn. Như vậy, ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho khung diều cần làm. Bây giờ, gom tất cả các thanh cánh và đuôi qua một bên và chỉ để lại thanh cái ở đó. Rồi từ một đầu của thanh cái, tôi sẽ đo xuống 5 cm. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh trên vào đến dấu đã vẽ ở thanh cái, dùng dây buộc lại theo như cách mà bạn đang thấy. Rồi từ điểm vừa buộc được, tôi sẽ đo xuống tiếp 26 cm ở thanh cái và tiếp tục xếp dấu tâm của thanh cánh dưới vào đến dấu đã vẽ được ở thanh cái. Buộc tương tự giống như cách đã làm được ở thanh cánh trên. Sau đó, từ phía ngoài của một đầu cánh bên phải, ta sẽ khép hai thanh vào nhau, buộc cố định chúng lại. Và qua phía đầu cánh ở bên trái, tôi cũng sẽ khép hai đầu thanh này vào rồi buộc cố định, đồng thời đo từ thanh cái qua hai thanh ở nửa cánh bên phải 8 cm. Sử dụng một đoạn dây, ta sẽ buộc giằng ngang qua vị trí đã vẽ dấu ở hai thanh cánh để điều chỉnh bề rộng chỉ còn lại 25,5 cm. Rồi qua nửa cánh bên trái làm tương tự giống như cách đã làm được ở bên phải.
Tiếp theo, tôi sẽ xếp điểm giữa tâm của đoạn nối hai vòng đuôi vào đến gần phía cuối ở thanh cái, dùng dây và keo buộc cố định lại tại đó. Rồi từ thanh cái, ta sẽ đo qua hai bên của thanh cánh dưới 5 cm và xếp hai đoạn dư ra phía trên của vòng đuôi vào đến dấu vừa vẽ được ở thanh cánh dưới, buộc chúng lại. Rồi từ vị trí ở giữa khoảng eo này, tôi cũng sẽ buộc một sợi dây giằng ngang qua để điều chỉnh cho được một kích thước như thế. Cuối cùng, xoay khung diều qua mặt trước, ta sẽ vẽ lại một dấu rõ ràng tại thanh cái ở ngay giữa bụng cánh diều. Rồi sử dụng một sợi dây, tôi sẽ buộc một đầu của dây vào phía bên ngoài của một bên đầu cánh, rồi đưa dây về đến dấu đã vẽ ở thanh cái, vòng dây qua. Ta sẽ kéo căng dây cho đầu cánh bên ngoài được cong lên một chút và thắt dây cố định tại thanh cái, sao cho nửa cánh khi cong sẽ có chiều dài 38,5 cm, rồi đưa dây qua đầu cánh ở bên còn lại, buộc chiều cong và kích cỡ tương đương với bên đã làm được trước đó. Để xong được phần khung diều, trông cũng rất ổn. Sau đó, tôi sẽ may và dán áo cho diều theo như cách mà bạn đang thấy. cho đến khi hoàn thành được một chiếc diều trông rất đẹp mắt như thế. Tiếp theo, từ thanh cái tôi sẽ đo qua hai bên ở thanh cánh trên 5 cm và rồi thành lỗ thông qua tại hai vị trí đã vẽ dấu. Rồi sử dụng một sợi dây, ta sẽ buộc dây này vào hai lỗ đã tạo để có được sợi dây lèo ngang có dạng hình chữ V dài đến giữa bụng cánh, và dùng thêm một sợi dây khác dài khoảng 80 cm. Rồi từ một đầu của sợi dây ta sẽ thắt thành một vòng. Và xỏ vòng vừa có được qua sợi dây hình chữ V. Điều chỉnh cho dây được thẳng với thanh cái rồi mới siết chặt lại. Với đầu còn lại của sợi dây này, ta sẽ buộc nó vào thanh cái ở phía dưới cánh diều, tạo ra một dây lèo dọc, đồng thời sử dụng thêm một đoạn dây nữa dài khoảng 46 cm. Ta cũng sẽ thắt thành vòng ở một đầu của sợi dây. Và xỏ vòng này qua giữa sợi dây lèo dọc. Rồi thắt chặt lại, sao cho khi so dây nó sẽ được nằm giữa bụng cánh như thế.
Với đầu còn lại của sợi dây 46cm, ta sẽ buộc nó vào một đoạn cáp ngắn. Vậy là xong, chúng tôi cùng nhau đem chiếc diều mới làm được đi ra ngoài đồng. Ngoài đồng có gió mát đang thổi vi vu, cô bạn liền đưa diều đi ra xa, còn tôi ở lại cầm dây. Khi đã đến một khoảng cách thích hợp, chúng tôi sẽ kết hợp cho diều bay lên. Không ổn, khi diều còn chưa thể bay lên được ngay, tôi sẽ gắn thêm cho diều một viên đá ở phía trên đầu, rồi cùng nhau thả lại. Tuyệt vời, giờ thì diều đã có thể bay lên rất ổn định. Trên cao nhìn dáng diều mới đang bay trông khá đẹp mắt, làm cô bạn cứ mải mê ngắm nhìn theo nó. Còn tôi thì lại cảm thấy rất vui khi đã được trải nghiệm thêm một vật liệu mới, có thể dùng để làm diều thả chơi cũng rất thú vị.